Hello, xin chào anh em, MiGame đã quay trở lại rồi đây. Nếu cần tìm một thương hiệu làm biểu tượng cho làng game, chắc chắn Super Mario phải đứng nhất. Còn nếu như game thủ tổ chức bình chọn người anh hùng đáng nhớ nhất trong các tựa game, người chiến thắng đương nhiên sẽ là thằng thợ sửa ống nước Mario lừng danh với bộ diêm ép độc quyền. 6 trong số 10 tựa game bán chạy nhất mọi thời đại cũng nằm trong nhóm các game mang thương hiệu Mario. Chỉ cần vậy thôi cũng đủ để thấy thương hiệu Super Mario trong làng game có ảnh hưởng lớn đến mức nào. Cơ mà khi nhắc đến những creepypasta về game nổi tiếng nhất thì anh em chắc là nghĩ đến đầu tiên phải là Sonic EXE hay là Ben Drowned trong Legends of Zelda, hay thậm chí là My Talking Tom gì đó, chắc chắn là không ai nghĩ tới Mario luôn. MiGame tôi cũng không rõ tại sao những câu chuyện creepypasta về Mario nó lại không được nổi tiếng bằng những con game khác nữa. Thế nhưng điều đó không có nghĩa là chúng không kinh dị nhá. Trái lại, MiGame tôi thấy nó còn đen tối gấp mấy lần Sonic.exe luôn. Và tựa game mà MiGame tôi muốn nói tới là Toilet.exe. Cứ tưởng là câu chuyện đoàn tụ với người thân đã mất nhưng không. Đây là câu chuyện về sự căm uất, phẫn nộ và đen tối hơn tất cả những gì anh em hình dung khi nhắc đến Mario. Cụ thể như thế nào, mời anh em đến với video phân tích Toilet.exe của MiGame tôi nhé. Cơ mà trước khi vào video, anh em hãy nhấn cái nút đăng ký màu đỏ đó đi nào. Nếu không, video này sẽ biến thành MiGame.exe. Còn sau đó chuyện gì xảy ra, MiGame tôi không chịu trách nhiệm nha. Và video thôi nào. Toilet.exe là một tác phẩm mới đến từ thanh niên Mr. Pixel. Anh cũng chính là tác giả của huyền thoại creepypasta một thời Sonic.exe. Game được thiết kế dựa trên phần Super Mario Bros. 3. Phiên bản có lẽ là hơi lạ đối với anh em game thủ Việt Nam. Super Mario Bros. 3 thật ra là phần thứ 5 của loạt game Super Mario Bros. Ở phần game này, 7 vương quốc của thế giới nấm đã bị xâm chiếm bởi Koopalings, 7 đứa con của trùm rùa Bowser. Công chúa Peach đã cầu cứu Mario và Luigi nhờ hai anh thợ sửa ống nước giải phóng vương quốc khỏi băng đảng Koopalings khi họ giải cứu vị vua thứ 7. Mario và Luigi nhận được bức thư từ Bowser, khoe rằng hắn ta đã bắt cóc công chúa Peach và giam cầm cô ta trong lâu đài tại vương quốc Darkland của hắn. Hai anh em du hành qua Darkland và lâu đài của Bowser và đánh bại hắn trong một trận chiến, và Super Mario Bros. 3 kết thúc với việc công chúa Peach được giải thoát khỏi lâu đài. Super Mario Bros. 3 được các nhà phê bình đánh giá là một trong những tựa game hay nhất mọi thời đại. Đây là tựa game bán chạy thứ 3 trên hệ máy NES với hơn 17 triệu bản được bán trên toàn thế giới. Vậy thì một con game mà chỉ có việc điều khiển Mario nhảy tới nhảy lui thì làm thế nào để mà kinh dị nhỉ? Thì anh thợ sửa ống nước Mario còn không may mắn nữa, không còn là kẻ cứu công chúa nữa, mà giờ anh là một kẻ đau khổ, giàn vặt bản thân vì đã gây ra thảm kịch, khiến cho người em của mình là Luigi bị đăng xuất khỏi cuộc đời. Trong lúc đang gục ngã vì đau khổ, Mario nghe được một giọng nói quen thuộc, giọng nói mà cứ nghĩ là mình sẽ không bao giờ được nghe thấy nữa, nhưng có gì đó không đúng ở đây. Tựa game mở đầu với cảnh Mario cầm trong tay chiếc mũ của Luigi và rơi lệ. Có lẽ ở đoạn này Luigi đã chết rồi. Dù đau buồn là thế, nhưng với vai trò là nhân vật chính của tựa game Super Mario Bros. 3, Mario buộc phải hoàn thành nhiệm vụ của mình trong game. Đó là giải phóng 7 vương quốc khỏi lũ Koopalings. Không có cách nào khác, Mario phải nén đi đau buồn mà cứu lấy vương quốc nấm. Anh nhớ em lắm em trai à. Thế nhưng đến giữa màn 1-1 thì thế giới trong game bỗng hóa màu đen, một địa ngục đen trắng. Mario gục ngã. Tôi không thể tiếp tục như thế này được nữa. Mọi thứ đã quá sức chịu đựng của Mario. Anh không thể giả vờ là chẳng có gì xảy ra được nữa. Bỗng nhiên Mario nghe được giọng nói vô cùng quen thuộc, giọng nói mà anh đã tưởng là mình sẽ không bao giờ được nghe nữa. Đó chính là giọng nói của không ai khác ngoài Luigi. Mario! Không tin được những gì mà đôi tay của mình vừa nghe thấy, Mario ngay lập tức chạy đến chỗ phát ra âm thanh đó và đứng trước mặt chỗ anh là Luigi. Liệu đây có phải là một phép màu rằng Luigi đã quay về từ cõi chết? Luigi, có phải là em đó không? Đúng rồi Mario. Cơ thể Luigi bắt đầu biến dạng, nó như thể bị kéo giãn ra, đặc biệt là bộ hàm, nó khiến gã Luigi này có một bộ hàm khổng lồ nhìn ớn thực sự. Hắn ta đột ngột quay ra phía sau, chụp lấy Mario và nhấc bổng anh khỏi mặt đất. Người anh yêu quý của em. Và hắn ta ngoạm lấy đầu Mario và cắn đứt lìa nó. Tiếng nhạc game over quen thuộc bắt đầu vang lên. Trò chơi mới chỉ bắt đầu mà thôi. Chuyện game over thì nói chung game nào cũng thế, và Super Mario Bros. 3 cũng không phải ngoại lệ. Chết thì chờ lại thôi, có sao đâu nào. Thế nhưng điều này đã không xảy ra với Mario. Luigi không muốn tựa game lại reset về lúc đầu, mà với hắn lúc này, từ khi Mario đã chết thì tựa game mới chính thức bắt đầu. Khi màn hình game quay trở lại đoạn đầu, lúc này chúng ta đang chọn map để chơi, thì một bàn tay bỗng như từ đâu xuất hiện và xé luôn tấm bản đồ. Gương mặt quỷ ám của Luigi xuất hiện và hắn bảo rằng đã tới lúc người chơi màn tiếp theo rồi. Và đến khi Luigi mở miệng ra, chúng ta có thể thấy chiếc mũ mà Mario đang đội và một đôi mắt vô hồn. Có lẽ phần thân hay tạm gọi là phần xác của Mario lúc này đang bị mắc kẹt trong cơ thể của con quỷ Luigi. Có tiềm thức hay phần hồn của Mario đang trong trạng thái vô định, rơi tự do giữa hư vô, và nó dừng lại ở tầng sâu nhất bên trong tâm trí của Mario. Cảnh vật xung quanh thay đổi hoàn toàn so với World 2 mà chúng ta vẫn từng quen thuộc. Biển thì đỏ như máu, sương mù bao phủ khiến cho vương quốc chìm trong tăm tối và hỗn loạn.
World 21 diễn ra trong một khu rừng tối, cây cối đã chết hết, không có sinh vật nào còn sống ở đây cả, chúng giờ chỉ còn lại là những bộ xương khô và thứ nước đỏ ngầu như máu kia đã dâng đến ngập miệng ống. Mario tự hỏi, liệu kẻ mà mình nhìn thấy lúc nãy là ai? Đó có phải là người em của mình hay không? Hay đó chỉ là một thực thể tà ác đang đội lốt Luigi? Mario phải tỏ ra vẫn ổn và tiếp tục khám phá nơi này. Cùng lúc đó, oan hồn của Luigi không biết vì lý do gì mà cứ theo sát không rời. Miễn là Mario vẫn tiếp tục đi về phía trước hoặc quay lại đối mặt với nó thì Mario vẫn sẽ được an toàn. Còn không, một cái chết cực kỳ man dợ đang chờ anh thợ sửa ống nước. Mario càng đi sâu vào cái màn trời bị ám này thì càng nhiều thứ kỳ lạ xuất hiện hơn. Như là những chiếc xe hơi với cửa kính bị rỉ máu này. Ở vương quốc nấm thì làm gì có xe hơi cơ chứ? Đây dường như là một điểm gở, tượng trưng cho việc cái chết của Luigi đã làm Mario suy sụp đến nhường nào. Và sau cùng, Mario cũng qua được màn trời đầy ám ảnh này. Chào đón anh chính là người em Luigi. Lần này gương mặt của Luigi còn biến dạng hơn trước gấp nhiều lần. Chúc mừng nha anh trai, nhưng chuyện này vẫn chưa kết thúc đâu. Về phần Mario, anh vô cùng kinh hãi trước những gì mà anh được chứng kiến. Bối cảnh màn tiếp theo còn kinh dị hơn. Đó là một hang động tối tăm của fan MU và Barca, và ánh sáng duy nhất ở nơi này được phát ra từ ngọn đuốc nằm trên tay Mario. Màn chơi này là một trò trốn tìm. Khi mỗi lần Luigi xuất hiện, Mario đều phải trốn sau tảng đá gần nhất nếu không muốn bỏ mạng trong cái hang này. Nếu Mario đủ may mắn vượt qua được cái hang, Luigi sẽ xòe tay ra cho anh thêm một mạng nữa. Anh sẽ cần thêm mạng này nữa đấy. Dự đoán là màn chơi tiếp theo sẽ không hề dễ dàng cho Mario rồi. Từ đầu game đến giờ chúng ta vẫn chưa gặp được công chúa Peach. Mario hy vọng là công chúa vẫn khỏe, vì dù gì Luigi cũng chỉ có thù với mỗi Mario mà thôi. Cứ mỗi màn chơi trôi qua, Mario lại càng tuyệt vọng hơn. Mặc cảm tội lỗi của Mario quá lớn khiến anh không thể nào buông bỏ nó và tiếp tục sống được nữa. Mà nó cũng thể hiện qua việc những màn chơi càng về sau lại càng có bối cảnh mỗi lúc một dị dạng đáng sợ hơn. Nỗi sợ đã xâm chiếm Mario khiến anh không còn tỉnh táo nữa. Qua được màn chơi này, Mario sẽ đến được một nơi tạm gọi là yên bình nhất từ đầu game đến giờ. Đó là một khu rừng tối rậm rạp. Ở đây có những NPC thân thiện đi qua đi lại. Có lẽ họ là những người đã kịp trốn vào rừng sau khi vương quốc nấm bị lũ Koopaling xâm chiếm. Những NPC này cũng giúp Mario vén màn được thêm một vài bí ẩn về câu chuyện của Toilet.exe nữa. Đáng lẽ Luigi đã không phải chết. Tại sao anh lại làm vậy hả Mario? Luigi đã tin tưởng anh cơ mà. Có lẽ đây mới là lý do thực sự mà oan hồn Luigi quyết định ám lấy Mario. Thảm kịch ngày xưa không chỉ đơn thuần là một vụ tai nạn, mà nó là do Mario trực tiếp gây ra. Anh đau buồn không chỉ vì vụ tai nạn đã cướp đi Luigi, mà còn dằn vặt bản thân vì đã gây ra thảm kịch này. Giờ đã là quá muộn, Mario không thể thay đổi được gì nữa, và cơ hội để anh chuộc lỗi cũng đã trôi qua. Giờ chỉ còn một cách duy nhất là trả giá cho chúng mà thôi. Tôi muốn kết thúc mọi thứ ngay bây giờ. Mọi thứ đã quá sức chịu đựng của Mario rồi, và chúng ta chỉ còn cách màn cuối cùng của Toilet.exe một màn này nữa mà thôi. Màn chơi áp chót này được thiết kế với rất nhiều tấm gương, chủ yếu để mỗi lần Mario soi gương, thứ anh nhìn thấy chính là tội lỗi của mình. Đó là gương mặt kinh dị của Luigi, người mà anh đã vô tình hại chết. Nhanh lên nào anh trai, chúng ta không muốn có gì xấu xảy ra với công chúa đâu. Và thứ mà Luigi đang cầm trên tay chính là lá thư của công chúa Peach. Nó là ngọn nguồn của mọi sự việc, bởi chính tay công chúa đã mời Luigi và Mario đến giải cứu vương quốc của nấm. Và Mario được đưa về nơi mọi chuyện bắt đầu. Đó chính là màn chơi cuối cùng trong phiên bản Super Mario Bros. Huyền thoại, nơi Mario và Luigi đã tiêu diệt Bowser để cứu công chúa Peach. Mario cuối cùng cũng đến được cây cầu định mệnh này. Đứng trước mặt anh là Luigi. Mọi chuyện tới đây đã sáng tỏ. Khi xưa, Mario chặt dây cầu khiến Bowser rơi xuống dòng dung nham. Anh đã vô tình hại chết Luigi, khi đó cũng ở trên cầu. Luigi đã có một cái chết vô cùng đau đớn, chậm rãi. Tất cả chỉ vì Mario đã không để ý xem Luigi đang ở đâu, có an toàn không. Nó khiến Mario đã suy sụp hoàn toàn vì mình đã hại chết Luigi. Đó là một mất mát không gì có thể thay thế được. Có lẽ khi lao xuống dung nham cùng với Bowser, linh hồn anh dũng vị tha của Luigi đã bị vấy bẩn, khiến nó trở nên đầy hận thù và uất hận. Muốn kẻ gây ra cái chết của mình phải trả giá, và Luigi gạt cần cây cầu thu lại khiến Mario bị rơi xuống dòng dung nham rực lửa bên dưới. Đó là một cái chết đau đớn và từ từ, giống y như những gì mà Luigi đã từng trải qua. Và tựa game kết thúc bằng một pha jump scare đến từ Luigi, bảo với mini-game và anh em game thủ rằng đã quá trễ cứu Mario rồi. Đây là mạng cuối cùng của Mario và chết sẽ không được hồi sinh như những khi chơi game bình thường nữa. Dù cho có reset cả game lẫn máy, kết quả vẫn sẽ như cũ. Không rõ sau khi chịu đựng những cái chết y hệt như Luigi, Mario có quay trở lại thành một linh hồn báo thù tàn ác y hệt hay không? Nếu có thì việc hai con linh hồn này chơi khô máu với nhau là không thể tránh khỏi. Thế nhưng khi nhìn kỹ lại thì đây không khác gì so với hai con ma đang chửi đồng nhau lên vì không thể làm gì được nhau mà lại còn phải ở cùng nhau nữa chứ. Thực tế thì Toilet.exe không phải lần đầu tiên Luigi trở thành một thực thể tà ác. Từng có một creepypasta nổi tiếng tên là Luigi đã chết trong tựa game Luigi's Mansion, rằng khi đặt chân đến đúng căn phòng đó, đứng tại đúng vị trí đó và chờ một tia chớp lóe lên, anh em sẽ thấy một bóng đen giống với Luigi hiện ra lơ lửng trên tường trong tư thế treo lủng lẳng này. Người ta nói rằng đó là lỗi phát sinh, người lại khẳng định tựa game này đã từng được hướng tới thể loại kinh dị, và đó là những gì còn sót lại sau phiên bản thử nghiệm. Nhưng ý kiến được nhiều người đồng tình nhất lại rất đơn giản. Thực ra Luigi đã chết từ lâu, và thứ mà người chơi điều khiển là ý niệm của anh chàng với mong muốn đuổi lũ ma ra khỏi nơi yên nghỉ của mình.
Nói chung vì một trong những hãng game lớn nhất thế giới với vô số thương hiệu quốc dân gắn liền với tuổi thơ nhiều người như Pokemon, Zelda hay Mario, thì việc hãng Nintendo trở thành nhân vật chính trong những câu chuyện creepypasta cũng không có gì ngạc nhiên. Nào là Pokemon với bài nhạc thị trấn Lavender, gây ra những triệu chứng đau đầu, buồn nôn liên hoàn dẫn đến hơn 100 trường hợp trẻ em từ 10 đến 15 tuổi đã tự tử. Rồi đến file save game của một đứa tên là Ben, nhóc bị chết đuối trong tựa game Legend of Zelda Majora's Mask khi nhân vật mà anh em điều khiển bị đuổi theo sau về bức tượng của Link với nụ cười cực kỳ ghê rợn. Và giờ, anh em hoàn toàn có thể đưa thêm con game Toilet.exe vào danh sách này rồi. Có một chi tiết thú vị bên trong tựa game Toilet.exe chính là màn cameo đầy bất ngờ của Mario.exe khi hắn thốt lên rằng mình đang ở nhầm game. Mario.exe là một phiên bản đối nghịch của Mario. Trong game này, Mario sẽ là nhân vật phản diện chính trong tựa game Creepypasta, nơi Mario sẽ trở thành sinh vật bị quỷ ám và giết tất cả bạn bè của Mario và công chúa Peach. Hắn ta sẽ nhốt linh hồn của các nhân vật đó lại và giả vờ cho họ cơ hội bằng cách chơi trò chơi. Nếu như những nhân vật đó vượt qua thì họ sẽ có cơ hội trốn thoát. Tuy nhiên, dù cho có cách nào đi chăng nữa thì họ cũng không thể nào thoát được và linh hồn họ sẽ bị xé toạc ra bởi Mario. Ok, và đó là những phân tích của Mi Game tôi về cốt truyện và ending của Toilet.exe. Nếu thấy hay ho thú vị thì nhớ like, share video này và nút subscribe đăng ký cho Mi Game tôi nhé. Bây giờ trước khi hết video, tiết mục bình luận để được lên TV đã quay trở lại rồi đây. Bạn Mimuru Tempest hỏi, vậy thuở xưa anh có lần đầu bị ăn đòn chưa? Mi Game tôi bị bố mẹ cho ăn đòn vì trốn học thêm đi chơi game online suốt đấy chứ. Anh em đừng như Mi Game tôi nhá. Bạn Serena Yuri hỏi, trong team Mi Game có anh chị nào là fan của One Punch Man không ạ? Dĩ nhiên là có rồi, anh biên kịch Mi Game ngày đêm chờ đợi chuyện ra chap mới. Bạn Tâm Anh Trần Hồ hỏi, thề luôn là tôi không biết đá cầu, thề luôn là tôi không biết đá dù chỉ một phát cũng không. Có ai cũng chung số phận với tôi không? Nếu có thì giơ cái tay lên cho tôi không cô đơn đi được không? Mi Game tôi cũng lặng lẽ giơ tay. Ngày xưa học thể dục tôi ghét môn đá cầu này lắm, vì tôi đăng cầu nhiều nhất chỉ được có 5 cái thôi. Bạn Quân Gamer VN để lại comment như sau: video của anh hay quá, cho em lên TV một lần được không ạ? Anh em đã có lòng thì Mi Game tôi phải có tâm thôi, lên TV luôn nha bạn ơi. Bạn Ken muốn biết con đường nào đã khiến tôi trở thành YouTuber phân tích giả thuyết câu chuyện game. Như một vĩ nhân đã nói, cần lao vi tiên thủ, năng cán dĩ đắc thực, vô vi thực đầu bùi thực cự. Suy Gaming có câu hỏi là muốn làm một người giỏi nói chuyện với thuyết trình như anh phải làm thế nào ạ? Bí quyết là tôi lúc nào cũng có niềm tin những gì tôi sắp nói nó hay vờ lờ. Hay không ai bằng, phải tin tưởng vào bản thân thì nói mới hay được bạn ơi. Anh em muốn bình luận hoặc là meme của mình lên TV thì hãy bình luận hoặc là chế meme cho bạn vào để đăng vào group Sạo Lìn của Mi Game nhé. Hôm nay tới đây thôi, Mi Game sẽ lên video mới vào 18 giờ thứ hai thứ 6 mỗi tuần, riêng thứ năm là dành riêng cho video short. Bây giờ thì chào tạm biệt và hẹn gặp lại mấy anh em ở những video tiếp theo.